Trời ơi mấy ông mấy bà đừng nói tôi bán đất nữa, là muối sạch chứ không phải là đất nha. Tại nhìn thấy giống đất đỏ vậy chứ không phải đất nha. Cứ bán muối mà mấy bà vô kêu là giống đất quá, nó gót số đất rồi không biết đất hay muối nữa. Trời, này là muối nha. Đó, chấm với khóm nè, khóm mùi nha. Khóm mùi thì ăn là bao ngọt, nó khóm này nó chín cái là nó quá chín luôn á. Nó muốn mùi luôn rồi, ăn cho nên nó sẽ hôi mùi sinh tố nha. Đây xin mời mấy bà. Có mùi này ăn bao ngon luôn, nó bao ngọt luôn nha. Nói chung là nó không còn miếng chua nữa, có điều là nó hơi thơm mùi sinh tố nha. Mình ăn nhiều quá coi chừng sai luôn á. Còn cái muối nè, nói là thấy không, nó hạt to có hạt nhỏ có, kiểu người ta găng tay ăn thủ công á, nó rất là thơm mùi tỏi luôn, có tỏi trong này nữa nha. Nhưng mà có điều là nó hơi cay à, với lại nó dễ sặc nha. Mình ăn với mặn thì mình chú ý xíu, đấy, rất là dễ sặc nha. Chấm bánh tráng thì với hải sản mình nặn miếng tắc vô ăn là bao ngon luôn á. Hũ này chắc ăn cả năm trời mới hết nha. Đây xin mời nè.